Mời các bạn nghe hát chèo Tình mẹ đời con, làn điệu Đào Liễu, thơ Nguyễn Văn Can, an ấp Quỳnh Phụ, Thái Bình. Chuyển thể chèo Quang Nguyễn, trình bày Trọng Bình. Khi con còn ẩm trong nôi, thân cò mảnh khảnh mẹ tôi tạo tần. Cái thời bao cấp khó khăn, phiếu tem phân phối, mức ăn bọt bèo. Bế ẩm mỹ trong ý lòng, mẹ tôi khó khăn triền miên cuộc sống ly cười hàn. Vất vả gian nan thời kỳ bao cấp, tem phiếu xếp hàng phân phối đêm đông luôn tạo thần. Mưa nắng ruộng dưới đồng mì trong mì nghỉ. Lam lũi suốt đời, chân tay nhức đau mẹ tôi, năm tháng dài dâu, lưng còng ruộng sâu, mùa đông buốt giá, nắng cháy hạ về, hai vụ quanh năm thật nghẹn ngào, thương xót ánh mắt xa y xăm mi. Mẹ dặn thường xuyên, chữ tâm chữ đức đặt lên hàng đầu. Đời người sao chẳng được lâu, no cơm ấm áo mẹ đâu có còn. Thương lắm ý mẹ ý hiền ý, nuôi con lớn khôn ngày nay cùng với cha ý già, suốt ngày vào ra chăm đàn con cái, dạy dỗ nên người. Mẹ đã già nua thân con cò, lặn lội mò mẫm sớm ý chưa ý nghĩ. Mẹ đã ý xa ý rồi, mẹ ơi nhớ thương mẹ ý cha. Mẹ đã ý về ý trời, nỗi buồn chơi vơi, lệ trào khoe mắt, thương xót vô cùng. Cách trở âm dương con nguyện cầu, kính lễ dâng ý hương ý.